Đến xem máy Alienware M15. Đấy, cấu hình bạn nghiên cứu kỹ rồi và sẽ xem rồi đúng không? Khu cho tôi con này bên mình bán nhiều rồi. Có video kỹ thế thôi. Bạn trên website cũng hay, bạn cứ rạch trên một đường vòng xung quanh. Trong bên trong có một đường hộp nữa mà xé ra cũng được. Thực ra nó cái vùng này nó chỉ bảo vệ thôi. Xé được. Bên trong còn mấy hộp nên ra cho nó dễ. Cái này là bên mình nhập khẩu chính này từ Mỹ nhé. Đúc vào cái tay này. Đúc cái tay qua. Đấy, kiểm tra đầu tiên là kiểm tra xem nó có cái vết va đập thì cháy xước gì không nhé. Vết sử dụng thì không cháy xước. Cứ kiểm tra qua hình thức đã. Xong kỹ lại. Xong con mở máy ra xem kỹ bên trong này. Sạc. Nó có cái này nó sẽ có cái gì đấy. Đấy là một cái này. trong 80W. Cân đấy còn được. Bây giờ mình cắm nó vào kiểm tra vai. Cái số bên ngoài thùng nó có bên cái số service tag của nó có ở ngoài thùng. Cái đấy một quên, cái thùng nó trông thế thôi, nó có cái số service tag của nó. Không, cả bên cái vỏ này có số luôn. Đây, cái số này, cái gì chưa bây giờ đây, cái số này đây, cái số B8 Q8 Q42 này. Chứ nó không có tem. Đây là thùng ngoài này, thùng này. Trong đây đít máy đây. Đít máy nó có. đây này. Đúng không? Trong máy ốt của máy nữa. Của máy là bấm mẹ F2 vào máy ốt. Trong này nó có ni lông nó bọc xung quanh này. Ở đây này, đây chưa bóc này. Nhưng mà mình đây chưa bóc này. Bóc ra phát nó có cái mica ở đây. Ổ của bạn là mang ổ 120 hay 250? 256 anh. 256. Đấy là anh giới thiệu qua con này quay video nhiều rồi. Bên này giới thiệu qua. Bên này có cổng các mạng này, cổng USB này. Con này đang bung win thì tí nữa mình tắt đi luôn, xong lắp bộ mới hoặc để làm cái backup cho nó nhanh. Đây là hai cổng USB này. Máy rất là mỏng. Thiết kế tinh tế. Đầu lâu xương chéo, bàn phím màu xanh blue rất là đẹp. Quá trình bung win tí mình tắt đi luôn.
kỹ cái sản phẩm này. Tí này là cái cài tu. Quay sản phẩm di sát vào, tại vì nó quay ra xa thì nó cái máy phim nó lấy tự động, nó cứ lấy cái mặt người, lấy led vào mặt người, nó không lấy vào sản phẩm. Nó hay thế không? Nó tự động mà, tự động nó lấy mặt người, ưu tiên mặt người, nó phải dí sát vào đây. Rồi thế thôi, quay video thôi, con này quay nhiều quá, tay ta quay nhắm rồi.